mọi người đến với Chu Art Channel. Mình là Chu và rất vui được gặp mọi người tại video này. Video này mình sẽ hướng dẫn mọi người vẽ mặt trăng. Và đây sẽ là hình dạng mặt trăng mà mình sẽ vẽ. Hãy quan sát thật kỹ và bắt đầu vẽ cùng Chu nha. Mọi người có thể vẽ hình tròn bằng compa hoặc sử dụng đồ vật nào đó có dạng hình tròn rồi đồ theo. Mình sẽ để hình mẫu ở góc trái màn hình để mọi người có thể dễ theo dõi theo nha. Mặt trăng tiếng Anh là Moon, là vệ tinh tự nhiên duy nhất của trái đất và là vệ tinh tự nhiên lớn thứ 5 trong hệ mặt trời. Tính đến năm 2020, mặt trăng là thiên thể duy nhất ngoài trái đất mà con người đã đặt chân tới. Khi nói về mặt trăng thì có nhiều câu hỏi đặt ra là tại sao chúng ta chỉ luôn thấy một mặt của mặt trăng mà thôi? Để giải đáp cho câu hỏi này thì các nhà khoa học đã nói rằng mặt trăng quay quanh trái đất, đồng thời nó cũng tự quay. Chu kỳ của sự quay chuyển này hoàn toàn giống nhau và đều là 27,3 ngày. Hơn nữa, phương hướng quay của chúng cũng giống nhau, kết quả là một mặt luôn hướng về trái đất. Chúng ta có thể làm một thực nghiệm để nói rõ về tình huống này. Ở giữa đặt một cái ghế tượng trưng cho mặt trăng. Đi một vòng quanh cái ghế, bạn sẽ phát hiện ra rằng một mặt của cơ thể bạn luôn hướng về cái ghế, còn mặt khác thì luôn quay lưng với cái ghế. Khi quan sát mặt trăng thì chúng ta thấy trên bề mặt có nhiều hố va chạm. Bề mặt mặt trăng cho thấy bằng chứng rõ ràng rằng nó đã bị ảnh hưởng nhiều bởi các sự kiện va chạm thiên thạch. Các hố va chạm hình thành khi các thiên thạch và sao chổi va chạm vào bề mặt mặt trăng. Và nói chung có khoảng nửa triệu hố va chạm với đường kính hơn 1 km. Bao trùm phía ngoài bề mặt mặt trăng là một lớp bụi rất mịn và lớp bề mặt vỡ vụn do va chạm này được gọi là regolith. Sau đây là những điều thú vị về mặt trăng mà ít người biết đến. Theo nghiên cứu thì kích thước của mặt trăng bằng khoảng 27% kích thước của trái đất và không quá lớn. Trọng lực trên mặt trăng chỉ bằng khoảng 1/6 so với trọng lực ở trái đất. Mặt trăng không phải là hình tròn, thực tế nó khá giống như một quả trứng. Một ngày ở nơi đây từ lúc mặt trời mọc đến lúc mặt trời mọc lần kế tiếp kéo dài 708 giờ. Có một điều thú vị là trong chuyến thám hiểm trên mặt trăng, phi hành gia Rusa của tàu Apollo 14 đã mang đất trên mặt trăng về trái đất và đến nay đã có tới 400 cây xanh được trồng trên đất mặt trăng. Mỗi một lần trăng tròn đều được đặt tên, ví dụ như trăng tuyết vào tháng 2, trăng dâu vào tháng 6, trăng lạnh vào tháng 12. Nếu một tháng nào đó có 2 lần trăng tròn thì đó chính là hiện tượng trăng xanh, là một hiện tượng cực kỳ hiếm gặp. Chính từ đó mới hình thành một câu thành ngữ trong tiếng Anh Once in Blue Moon, có nghĩa là chỉ một điều hiếm khi xảy ra. Ngoài hiện tượng trăng xanh thì còn có hiện tượng supermoon hay còn gọi là siêu trăng, là hiện tượng xảy ra khi mặt trăng di chuyển tới vị trí có khoảng cách gần với trái đất nhất. Kích thước mặt trăng khi nhìn từ trái đất sẽ lớn hơn bình thường. Nhật thực là hiện tượng xảy ra khi mặt trăng chen vào giữa, che khuất hoàn toàn hoặc một phần mặt trời, nên khi người xem nhìn lên mặt trời chỉ thấy một màu đen. Tiếp theo là hiện tượng trăng máu. Trăng máu hay còn gọi là trăng đỏ là hiện tượng nguyệt thực toàn phần khi mặt trời, trái đất và mặt trăng cùng nằm trên một đường thẳng. Mặt trăng sẽ bị bóng của trái đất che phủ hoàn toàn khiến cho mặt trời không thể chiếu trực tiếp vào nó. Lúc này mặt trăng sẽ thay đổi nhiều màu sắc khác nhau do hiện tượng tán xạ. Và nguyên nhân chủ yếu của thủy triều đó chính là do mặt trăng. Mặt trời sẽ có tác động nhưng với hiệu ứng nhỏ hơn. Mặt trăng là một hành tinh chứa nhiều điều thú vị và sẽ còn nhiều điều thú vị và bí ẩn mà loài người chưa được biết đến. Mình mong chờ loài người trên trái đất sẽ khám phá được nhiều hơn về hành tinh này từ các nhà thám hiểm trong tương lai.
trời và mặt trăng là hai hình ảnh đi kèm với nhau, biểu trưng cho sự cân bằng âm dương, các dạng tồn tại của năng lượng. Ngoài ra, mặt trăng tượng trưng cho người phụ nữ, tình yêu, sự hồi phục, bóng đêm và nhiều thứ khác. Ở nhiều quốc gia châu Á có tục thờ mặt trăng. Mặt trăng có ảnh hưởng trực tiếp đến thủy triều, ngư dân dựa vào thủy triều phục vụ cho hoạt động đánh cá và di chuyển. Thủy triều có thể giúp cho hoạt động sinh hoạt thêm thuận lợi cũng như gây tai họa. Nhiều nơi tôn thờ mặt trăng để thể hiện sự kính sợ, đồng thời cầu mong sự bảo trợ của thần thánh. Giữa tháng 8 là thời điểm trăng tròn và sáng nhất. Vào thời điểm này, người ta tổ chức Tết Trung Thu. Tết Trung Thu ở châu Á có nhiều tên gọi khác nhau như là Chuseok ở Hàn Quốc hay là Otsukimi ở Nhật Bản. Này được tổ chức trùng vào mùa thu hoạch nên được coi là hội mùa. Mỗi quốc gia có nền văn hóa khác nhau, có cách thức tổ chức lễ hội riêng, nhưng hoạt động chính thường bao gồm những hoạt động tôn vinh mặt trăng, tạ ơn vì mùa màng bội thu, cầu nguyện với thần thánh cho những điều tốt đẹp và nhiều hoạt động lễ hội đặc trưng khác. Việt Nam, Trung Quốc hay một số quốc gia khác, Trung Thu được tổ chức cách riêng cho trẻ em nên còn có tên gọi là Tết Thiếu Nhi hay là Tết Đoàn viên. Tết Thiếu Nhi là lễ Tết lớn dành cho trẻ em ở Việt Nam, vì vậy mình sẽ nói về Tết Thiếu Nhi hay là Tết Trung Thu ở video sau nhé. Cũng liên quan đến video mặt trăng, video sau mình sẽ vẽ tranh liên quan đến chủ đề Tết Trung Thu. Thì tại video sau, mình sẽ hướng dẫn mọi người vẽ chị Hằng, Thỏ Ngọc. Hãy cùng chờ đón sản phẩm sau của mình nha!
Đoạn này thì mình sẽ lấy một tờ giấy và vẽ khung tròn to hơn khung của mặt trăng. Sau đó mình tô chì lên phần viền. Rồi mọi người lấy kéo cắt ra và để chồng lên mặt trăng. Hãy sử dụng bông hoặc là giấy mềm để làm loang phần chì ra bên ngoài. Cuối cùng thì chúng ta đã hoàn thành xong bức tranh. Nào mình cùng ngắm lại thành phẩm thôi. Đây là bức tranh đầu tiên mà mình không vẽ chủ đề về hoa, và mình chắc chắn rằng sẽ ra nhiều sản phẩm đa dạng hơn. Hãy cùng chờ đón video sau của mình. Cảm ơn mọi người đã xem video này. Hãy nhớ like, share, subscribe cho Chuột Art Channel nha. Tạm biệt mọi người tại đây. Bye!